a lake between mountains and forest by Ho Chi Minh Highway in the sunny afternoon. Một cái hồ giữa núi và rừng bên đường Hồ Chí Minh vào buổi chiều có nắng. From P Rao town about 15 kilometers. Cái hồ này cách thị trấn P Rao khoảng 15 km. Thị trấn P Rao, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.